Các bạn nhé, mình vừa nhận được con máy này. Thì tình trạng con máy này mà khi mình nhận là hiện tại đang là mất nguồn đây các bạn thấy không, chỉ có là 5V thôi nhé. 5V thì máy đang mất nguồn rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành sửa chữa. Sau mình sửa chữa xong thì mình sẽ cho các bạn xem thấy kết quả nhé. Mất nguồn hẳn rồi. Quá trình sau khi mình sửa xong nha anh em nhé, con này chậm nhiều quá anh em ạ. Mình làm mất gần 1 tiếng mới xong con này. Nói chung là khoai phết nhưng mà cuối cùng xong anh em. Đấy anh em thấy không, ngày sửa chữa đâu phải là dễ đâu. Giờ bắt đầu mới lên này, bắt đầu mới đi chọc sạc 3-4% pin này. Rồi quá trình sửa chữa nó cũng chỉ có vậy thôi. Rồi chúc anh em thành công nhá.